Đặt đất cho trên xong rồi đi lúa mà gieo qua vòng. Cái này tinh thì nó mới lên được. Ừ. Cái dưới này nó tinh thì nó mới lên được. Cái họ đổ nào trồng cũng phải đào lúa. Ừ. Cỏ ngày nào cũng nhổ mà ngày nào cũng bự.
Mẹ ơi, rang bánh tiêu nè. Mới chiên xong ngon lắm. Nè, mẹ ăn thử đi. Bánh tiêu ấy. Ngon vậy. Trong Sài Gòn hay ăn bánh này không? Mẹ có ăn bánh này bao giờ chưa? Ngày xưa ở trong miền Nam chiều chiều bữa nào nghỉ con hay ra chợ mua bánh này về ăn lắm á. Ở Đà Nẵng á, ở Đà Nẵng cũng có một bãi bánh tiêu có nhân đậu ở trong. Mà con chưa được ăn, con coi video thấy mấy bạn chia sẻ. Ở trong miền Nam bánh này cũng hay, người ta hay kẹp bánh bò ăn chung lắm mà. Nè, cắt ra cái kẹp bánh bò vô đây ăn. Mẹ ăn nữa không? Con ăn thêm cái nữa. Đang ăn. Nè, ngon ghê không mẹ? Bánh này phải chiên phồng hai mặt như vậy thì nó mới ngon. Mẹ mới thu hoạch đó, nhà mình á, nên là làm bánh chiên lên thơm. Ngon. Ngon. Tuần sau mày đi cấy không biết là mưa hay nắng nha. Mưa khổ lắm. Mưa chứ mà mưa hay trời mát anh cấy đỡ cực nha. Chứ mà nắng thì cấy cực lắm.